Hello mọi người, xem video hay thì hãy đăng ký thành hội viên, like, tìm và comment ngay nhé. Khi nhấn công tắc, đèn phòng ngủ không có phản ứng gì. Không mở được, có chuyện gì vậy? Mất điện à? Đêm khuya trong ký túc xá nữ 4 người của trường đại học. Đột nhiên có một người bạn cùng phòng nói chuyện trong giấc ngủ, đừng cãi nhau nữa được không? Một người bạn cùng phòng khác lại kết nối với giấc mơ của cậu ta, giết cậu ta thì sẽ không cãi nhau nữa. Tôi lập tức tỉnh dậy, vội vàng ngồi dậy. Cùng lúc ngồi dậy, còn có Hiểu Hiểu chiếc giường nhỏ bên cạnh tôi. Cấu trúc của ký túc xá của chúng tôi, đó là phòng khách nhỏ với tủ sách sofa. Sau đó có 2 giường tầng trên và dưới, phòng ngủ riêng với bàn ghế và tủ. Cuối cùng còn có ban công. Lúc này Hiểu Hiểu cũng là một mặt ngu ngốc. Tôi có chút sợ hãi hỏi cậu ta, cậu vừa nghe thấy không? Làm tôi giật mình. Họ đang nói chuyện trong giấc ngủ à? Tôi thò đầu ra nhìn Trần Uyển Uyển ở tầng dưới. Nói hẳn là đang nói chuyện trong giấc ngủ. Uyển Uyển có vẻ như ngủ rất ngon. Hiểu Hiểu kiểm tra Trương Thư Kỳ ở tầng dưới, cũng nói lão Trương cũng không tỉnh, có vẻ như hai người họ đã kết nối trong giấc mơ. Nói chuyện trong giấc ngủ cũng có thể nói chuyện được, thật buồn cười, ngày mai phải hỏi thật kỹ. Họ đã có những giấc mơ gì? Tôi chưa nói xong, bị Trần Uyển Uyển trong lúc ngủ im lặng ngắt lời. Đừng cái nữa, được không? Tôi sửng sốt cùng lúc với Hiểu Hiểu, mắt nhìn nhau. Điều đáng ngạc nhiên hơn là Trương Thư Kỳ cũng nối tiếp một câu, giết cô ta thì sẽ không cãi nhau nữa. Tôi há mồm, hoàn toàn tỉnh táo. Một cảm giác rùng rợn đập thẳng vào đầu. Hiểu Hiểu cũng vậy, hoàn toàn bối rối. Phải mất một lúc tôi mới bình phục, thì thầm hỏi một câu bọn họ thật sự đang nằm mơ sao? Vì hai nha đầu điên này không cho tôi ngủ ngon. Vậy thì họ cũng đừng muốn ngủ nữa. Hiểu Hiểu là một người nóng tính. Khi tôi còn do dự không biết có nên xuống giường không, cậu ta đã trực tiếp đi xuống đến bên giường. Hiểu Hiểu tức giận rồi, đối diện mắng họ. Tôi không quan tâm nếu cậu giả vờ ngủ, đứng dậy nói rõ cho bà đây. Nếu không tối nay tôi không ngủ được. Con có thể để các cậu ngủ ngon à? Dậy đi, đừng bắt tôi làm thế. Nhưng điều kỳ lạ là họ hoàn toàn không nghe thấy tiếng gầm của Hiểu Hiểu. Tôi cẩn thận hỏi tình huống gì. Sau khi Hiểu Hiểu đưa tay chạm vào Trương Thư Kỳ, lại mạnh mẽ lùi lại, như thể bị cái gì đó dọa. Cậu ta ngẩng đầu nhìn tôi, lắc lư nói một câu. Dường như cô ấy không thở. Đừng làm tôi sợ. Tôi đã rất sợ hãi, cũng nhanh chóng xuống giường. Hiểu Hiểu vốn còn tức giận, giờ phút này lại đứng tại chỗ ngơ ngác nhìn tôi. Vừa rồi hai người này còn đang nói chuyện trong giấc ngủ, làm sao có thể không thở được. Nhưng khi tôi đưa tay đến trước mũi Trần Uyển Uyển, thật sự không cảm thấy bất kỳ hơi thở nào. Và biểu cảm rất dữ dội, giống như khi còn sống phải chịu đựng rất nhiều đau đớn. Trương Thư Kỳ bên kia cũng giống hệt nhau, lúc này tôi cũng hoảng sợ. Tình huống thế này là gì? Và ngay lúc này, Hiểu Hiểu hướng về phía ban công hô lên, cậu mau nhìn, bên ngoài ban công là gì? Tôi nhìn. Trên lan can ban công, có một sinh vật kỳ lạ. Trông giống như một con khỉ nhưng lại rất kỳ lạ. Ánh mắt nó nhìn thẳng vào trong ký túc xá. Kỳ lạ chớp mắt khiến người ta dựng tóc gáy. Tôi sợ quá, ở nguyên chỗ. Hiểu Hiểu khẩn trương nói bật đèn lên. Bật đèn lên đi. Lúc này tôi mới tỉnh lại, đi tới công tắc. Nhưng khi tôi run rẩy đưa tay nhấn công tắc, đèn phòng ngủ không có phản ứng gì. Không mở được, có chuyện gì vậy? Mất điện à? Hiểu Hiểu gọi, phòng khách thì sao, vào phòng khách thử xem. Tôi luôn cảm thấy có gì đó không ổn, nhưng tôi rất lo lắng, không kịp nghĩ ngợi thì chạy vào phòng khách nhấn công tắc, nhưng phát hiện cũng không sáng. Hiểu Hiểu càng gấp, đi theo phía sau tôi, vội vàng gọi tôi ra ngoài tìm người. Mở cửa ra, bên cạnh công tắc đèn phòng khách là cửa ký túc xá. Tôi đã nắm được tay nắm cửa rồi, chỉ cần mở cửa là được. Nhưng ngay lúc đó, trong đầu tôi dường như vang lên một giọng nói. Chỉ cần mở cửa, tôi sẽ chết. Bởi vì tôi nhớ đến Trương Thư Kỳ, một tin lạ từng nói, căn phòng này là mùa hè trước khi chúng tôi chuyển đến. Đã xảy ra một tai nạn kỳ lạ, có một sinh viên thi tuyển sinh sau đại học ở lại trường, chốt trong ký túc xá, không có vết thương nào trên người cô ấy, cũng không có bệnh gì đột ngột, nhưng cô ấy đã yên tĩnh và chốt trên giường trong phòng ngủ của mình. Nghe nói là bởi vì một loại sơn quỷ tên là sơn tiêu đang làm phiền, nó là ác quỷ chuyên gặm nhấm linh hồn con người. Và bạn học thi tuyển sinh sau đại học đó bị ăn mất linh hồn mà chết. Vì vậy, cô ấy không có bất kỳ vết sẹo nào trên cơ thể. Nhưng Sơn Tiêu không thể vào nhà mà không có lý do, trừ khi con người mở cửa và cho nó vào. Và nó gây ra ảo giác, vô tình giúp nó mở cửa. Mặc dù tin lạ này thật không thể tin được, nhưng tôi lại nghĩ vậy. Bởi vì điểm mấu chốt là mở cửa ký túc xá, ngay cả khi cậu ta ở gần phòng khách hơn, nhưng vẫn để tôi bật đèn lên. Và mỗi cử động nhỏ đều đang đẩy tôi ra ngoài. Cho đến khi tôi mở cửa, cậu ta thậm chí còn không nghĩ đến việc gọi giúp đỡ.
Chẳng hạn như tìm giáo viên hoặc gọi cảnh sát. Nếu nói như vậy, khi tôi mở cửa ký túc xá, vậy thì chót rồi. Nghĩ đến đây, tôi không khỏi cảm thấy lạnh sau lưng. Đêm khuya trong ký túc xá nữ sinh đại học, có một truyền thuyết như vậy. Có một loại quỷ núi tên là Sơn Tiêu, ăn linh hồn con người. Nhưng Sơn Tiêu không thể vào phòng người, trừ khi con người chủ động mở cửa, và nó gây ra ảo giác, vô tình giúp nó mở cửa. Lúc này tôi đang được thúc giục bởi sự vội vàng. Mở cửa đi, chúng ta sẽ chết nếu không mở cửa. Nhưng tôi nhớ lại truyền thuyết đó, giả vờ bình tĩnh nhìn Hiểu Hiểu hỏi. Vậy cậu mở cửa đi. Tôi thậm chí còn mạnh dạn nhường cả cánh cửa. Hiểu Hiểu lại đứng yên tại chỗ. Xem ra phán đoán của tôi không sai. Cậu không thể mở cánh cửa này, đúng không? Tôi chắc chính mình đã là ở trong ảo giác do Sơn Tiêu tạo ra rồi. Mày căn bản không phải Hiểu Hiểu. Những gì vừa xảy ra cũng chỉ là ảo giác, chỉ để tao mở cửa. Nói xong chúng tôi nhìn nhau vài giây. Nó đột nhiên không vội như vậy nữa. Khóe miệng nở ra một nụ cười kỳ lạ. Trong nháy mắt, Hiểu Hiểu trước mắt liền biến mất. Một tia sáng trắng lóe lên. Tôi phát hiện ra, hai người bạn cùng phòng đang kiểm soát tôi. Hiểu Hiểu và Trương Thư Kỳ nắm hai cánh tay tôi, mà Trần Uyển Uyển thì dán chặt vào cửa, bảo vệ tay nắm cửa. Tôi vô cùng khó hiểu nói, các cậu đang làm cái quái gì vậy? Hiểu Hiểu hét vào mặt tôi, sao cậu mạnh thế? Xít nữa thì không ấn được, trông như một xác chết biết đi muốn mở cửa. Cậu có bị chúng ta không? Trương Thư Kỳ ở bên kia nhấn tôi, đột nhiên phản ứng lại, không đúng, cậu ta nói chuyện rồi. Cậu ta đã tỉnh lại rồi. Hiểu Hiểu vẫn còn chút nghi ngờ thật hay giả. Tôi cũng nhanh chóng giải thích, thật đấy, tôi thực sự đã thức dậy. Vừa rồi tôi thực sự bị ảo giác mê hoặc, nhưng tôi đã nhìn thấu rồi. Trương Thư Kỳ cũng cho rằng cậu ta chắc là không nói dối. Sơn Tiêu không thể thao túng chúng ta nói chuyện, chỉ có thể dùng ảo giác để dẫn dắt chúng ta làm việc. Cho đến chắc là đã tỉnh rồi. Trần Uyển Uyển lập tức dùng thân thể chặn cửa ký túc xá, nói các cậu thả cậu ta ra đi, nhưng đề phòng, tôi sẽ bảo vệ cửa trước. Hiểu Hiểu và Thư Kỳ lúc này mới chậm rãi buông tay tôi ra. Tôi ngay lập tức kể cho họ nghe những gì vừa trải qua. Trong thực tế, những gì nhìn thấy từ quan điểm của họ là tôi đột nhiên bỏ ra khỏi giường, đánh thức họ dậy. Sau đó như chúng ta đi tới và bật đèn phòng ngủ lên. Quay người lại đi vào phòng khách bật đèn. Cuối cùng lại đưa tay muốn mở cửa ký túc xá. Nhưng họ gọi tên tôi cũng không trả lời. Họ biết mọi thứ không ổn, nên họ thấy tôi định mở cửa, lập tức khống chế được tôi. Trương Thư Kỳ thở phào nhẹ nhõm, nhưng may mắn là cậu cũng nhìn thấu quỹ đạo của Sơn Tiêu, không thực sự mở cửa. Nếu không tôi nghĩ chúng ta không có thời gian để ngăn chặn. Tôi cũng rất sợ. Không nhịn được hỏi, không phải nói không mở cửa là không sao sao? Tại sao tôi vẫn bị ảo giác? Trương Thư Kỳ giải thích không mở cửa, Sơn Tiêu cũng có thể khiến chúng ta sinh ra ảo giác bình thường. Nhưng đã mở cửa, Sơn Tiêu có thể vào, kéo chúng ta vào cõi chết và ăn linh hồn của chúng ta trong đó. Và cái gọi là ảo ảnh chết chóc này là Sơn Tiêu vì có thể thuận lợi gặm nhấm linh hồn con người mà. Ảo cảnh đẹp được thiết lập đặc biệt. Hiểu Hiểu hỏi lại, vậy bây giờ chúng ta chỉ cần kiên quyết không mở cửa ký túc xá và kiên trì đến sáng, chúng ta sẽ an toàn, phải không? Trương Thư Kỳ lại bổ sung thêm một điểm, thậm chí không cần trời sáng, chỉ cần qua 3 giờ sáng là được. Theo tôi biết, Sơn Tiêu chỉ có thể hại người trước 3 giờ sáng. Hiểu Hiểu vui vẻ nói vậy thì tốt hơn rồi. Bây giờ là 1 giờ sáng rồi, vậy thì chúng ta ngồi đây đợi thêm 2 tiếng nữa. Tôi cũng thở phào nhẹ nhõm. Tôi đồng ý. Thế giới ảo giác vừa rồi thật sự quá thật kinh khủng. Cũng may chỉ là ảo giác. 4 chúng tôi sẽ ở trong phòng khách, đến một câu cũng không trò chuyện, nhưng không ai rời khỏi tầm nhìn của ai. Không biết bao lâu rồi, tôi nhìn điện thoại di động, cuối cùng là 3 giờ. Tinh thần tôi phấn chấn, cuối cùng cũng an toàn. Hiểu Hiểu cũng chửi thề nói, cuối cùng cũng có thể ra ngoài, mở cửa đi, tôi không muốn ở trong ký túc xá này nữa. Thế là tôi vội vàng chạy đến trước cửa ký túc xá, tiếp cận và kéo tay nắm cửa, nhưng trong khoảnh khắc chạm vào tay nắm cửa, trong lòng tôi đột nhiên lại có một cảm giác kỳ lạ. Tôi do dự và không mở cửa ký túc xá. Dường như còn có một chi tiết nào đó bị tôi lãng quên. Khi tôi quay đầu lại, nhưng lại nhìn thấy 3 đôi mắt tràn đầy mong đợi, bạn cùng phòng tươi cười. Cảm giác sợ hãi trong lòng tôi lập tức lan tỏa toàn thân. Tôi lùi lại một bước. Nếu không các cậu mở cửa này đi. Nói xong câu này đi, họ thay đổi khuôn mặt ngay lập tức. Khoảnh khắc đó tất cả đều im lặng. Lưng tôi không chỉ lạnh, thậm chí cả lông trên người cũng dựng lên. Tôi hoàn toàn chắc chắn rằng mọi thứ trước mắt tôi vẫn là ảo giác. Họ không thể mở cửa ký túc xá, bọn họ đều đang chờ tôi mở cửa.
Sau khi tôi phát hiện ra mọi thứ chỉ là ảo giác, cảnh tượng trước mắt nhanh chóng biến dạng và biến dạng. Chỉ là một tia sáng trắng lóe lên, tôi đột nhiên tỉnh dậy và ngồi dậy khỏi giường. Trong khi đó, biểu cảm của Hiểu Hiểu giường đối diện dường như cũng không đúng lắm. Cậu ta cũng ngồi ở trên giường ngơ ngác nhìn tôi. Trong lòng tôi thì thầm, đây có phải là một ảo giác hoàn toàn mới? Nghe đồn đêm khuya gần phòng ngủ nữ, có một loại quỷ núi tên là Sơn Tiêu. Nó không thể vào phòng người, trừ khi có người chủ động mở cửa. Nhưng nó có thể gây ảo giác, giúp nó mở cửa và nuốt chửng linh hồn con người. Mà tôi đã bị Sơn Tiêu kéo vào ảo cảnh 2 lần rồi. Lần trước trong ảo giác, tôi vẫn còn ở cửa ký túc xá, nhưng giờ phút này tôi lại tỉnh dậy khỏi giường. Bây giờ tôi là trong ảo giác hay là hiện thực, vì không thể chắc chắn. Vì vậy, bất kể điều gì xảy ra tiếp theo, tuyệt đối không được mở cửa ký túc xá. Giường dưới Trương Thư Kỳ mở miệng nói, có phải cậu đã tỉnh rồi không? Mặc dù mọi người đều trả lời có, tôi có thể nghe thấy mọi người đều rất lo lắng. Trong lòng tôi có một suy đoán không tốt. Tôi không thể không hỏi suy đoán này. Chẳng lẽ các cậu đều gặp phải chuyện kỳ lạ sao? Hiểu Hiểu vẫn ngơ ra nhìn tôi không nói gì. Vẫn là Trương Thư Kỳ nói trực tiếp hơn. Nói như vậy, tôi vừa trải qua một ảo giác khủng khiếp. 3 người các cậu mở cửa phòng ngủ, tất cả đều bị tôi phát hiện. Tôi kiên trì không mở cửa, cho nên nói trực tiếp hơn một chút. Các cậu lúc này, tôi không tin ai cả. Tôi vẫn nghĩ các cậu là sản phẩm của ảo giác. Nếu có, vậy thì đừng lãng phí thời gian nữa. Tôi sẽ không bị ép buộc nữa. Tôi đã bị sốc. Những gì đã xảy ra với tôi cũng giống như cậu. Và điều đáng ngạc nhiên hơn nữa là Hiểu Hiểu và Uyển Uyển cũng nói như vậy. Tôi không phải là người duy nhất. Lúc đó mọi người đều rất bối rối. Lần này không phải là ảo giác sao? Đã trở lại thế giới thực chưa? Mấy người chúng tôi đều xuống giường. Hiểu Hiểu hỏi Trương Thư Kỳ, Lão Trương, Sơn Tiêu. Cậu đã nói với chúng tôi. Cậu còn biết gì nữa không? Ví dụ, làm thế nào để biết chúng ta đang ở trong ảo giác? Trương Thư Kỳ nghĩ nói. Trong ảo giác, những người cậu thấy không thể mở cửa ký túc xá. Nhưng nó vô nghĩa. Bây giờ cũng không thể dùng phương pháp mở cửa để kiểm tra. Thử đi. Bây giờ thực sự không thể. Bởi vì người có thể mở cửa của thật không phải là người trong mộng. Nhưng nếu cánh cửa được mở ra, có phải cũng không quan trọng lắm không? Mở cửa sẽ bị kéo vào cõi chớt. Tôi chợt nghĩ ra một điều, liền nói rằng tôi nhớ trong lần cuối cùng của tôi không cảm thấy đau. Trương Thư Kỳ cũng chợt nghĩ ra, điều đó có nghĩa là nếu 3 người các cậu là người trong mộng, không mở được cửa ký túc xá, cũng không thể làm tổn thương tôi. Hiểu Hiểu đột nhiên bóp Trương Thư Kỳ một chút. Đau quá, Hiểu Hiểu quay người lại rồi bóp chớt tôi, đau quá. Hiểu Hiểu vội vàng nói các cậu đều cảm thấy đau phải không? Nhưng tôi không biết các cậu có giả vờ không. Cho nên bây giờ Đóa, cậu cũng đến bóp tôi một chút. Vì vậy tôi giơ tay lên hung hăng bóp một chút. Ôi, đau quá. Tôi quay lại và bóp Uyển Uyển. Đau quá. Có vẻ như câu đố đã được giải. Chúng ta đều là người thật. Chúng ta không ở trong ảo tưởng. Hiểu Hiểu cũng vội vàng hỏi. Vì chúng ta đều là thật. Vậy cậu có thể gọi giúp không? Hay là chúng ta gọi cảnh sát? Trương Thư Kỳ lập tức phủ nhận ý kiến của cậu ta. Cậu gọi xong rồi. Bên ngoài có người đến, nếu muốn mở cửa. Có muốn mở hay không? Làm thế nào để cậu đánh giá đối phương là cứu hộ? Hay là ảo giác dụ dỗ mở cửa? Tôi cũng đồng ý với Trương Thư Kỳ. Vậy thì chúng ta hãy ngoan ngoãn đợi đến sau 3 giờ nhé. Mọi người đều nghĩ đây là cách an toàn nhất. Cứ tưởng nằm thẳng đến 3 giờ, có thể vượt qua đêm này một cách an toàn. Vấn đề vẫn xảy ra. Chân Uyển Uyển lúc này lại yếu ớt, hỏi, nếu như bị Sơn Tiêu kéo vào cõi chớt, chúng ta cũng sẽ không cảm thấy đau sao? Ba chúng tôi đều nghe một tiếng. Bởi vì điều này cho thấy Chân Uyển Uyển có thể đã mở cửa trong hoàn cảnh của nó. Tôi không dám nghĩ. Nhưng Trương Thư Kỳ bỗng nhiên nổi giận. Tôi hỏi cậu đã mở cửa chưa? Tuyệt đối không. Nhưng cậu có thể trả lời câu hỏi của tôi trước không? Bởi vì tôi đã thấy một cái gì đó. Nói trực tiếp có thể không thích hợp. Câu trả lời của cậu sẽ quyết định tôi có muốn nói hay không. Tính cách của Uyển Uyển là như vậy. Những gì cậu ta không muốn nói, cho dù có ép cậu ta thế nào cũng giữ miệng. Trương Thư Kỳ không thể vặn được cậu ta. Nói rằng trong ảo ảnh chết chóc của Sơn Tiêu, chúng ta có thể cảm thấy đau. Trần Uyển Uyển lại hỏi tại sao cậu có thể biết những thứ này. Trương Thư Kỳ sau khi cúi đầu suy nghĩ, thở dài nói. Nghe đồn ở đây từng có một học sinh cuối cấp thi tuyển sinh sau đại học. Nhưng điều chưa biết là, đầu tiên cậu ta biến thành người thực vật, cho đến 2 tháng sau mới ngừng thở. Và cô ấy là đồng hương của tôi. Cô ấy trước khi chết giống như hồi quang phản chiếu. Thức dậy vài tiếng, nói với gia đình về những gì cô ấy đã trải qua. Cô ấy thực sự ở tầng thứ nhất ảo cảnh, mở cửa phòng ngủ,
rơi vào ảo tưởng chết chóc. Và Sơn Tiêu chỉ có thể nuốt chửng linh hồn khi con người thoải mái nhất. Và tác dụng của ảo ảnh cái chết là khiến người ta chìm đắm và hoàn toàn tin rằng mình an toàn. Nhưng bị nó phát hiện, đó là ảo ảnh của cái chết, khiến cô ấy luôn giữ cảnh giác, linh hồn sẽ không bị nuốt chửng. Thân thể của cô ấy mới có thể vẫn còn yếu ớt, hơi thở trở thành thực vật. Chỉ là đến cuối cùng không giữ được nữa, mới thỏa hiệp với Sơn Tiêu. Gặp mặt người nhà lần cuối thì từ bỏ kháng cự, cho đi linh hồn. Mọi người vẫn đang tiêu hóa những gì Thư Kỳ nói. Đột nhiên cậu ta lại mở miệng nói Uyển Uyển. Đến lượt cậu đã thấy gì? Chân Uyển Uyển nhìn mọi người sau, chậm rãi nói ra trong ảo cảnh của tôi. Thấy lão Trương mở cửa ký túc xá. Gì? Tôi đã mở cửa ký túc xá?